Và ngày hôm nay đến với chương trình của chúng ta cũng có một chuyên gia. Đây là một chuyên gia đến từ Canada và là một trong những chuyên gia về khởi nghiệp, về phát triển chiến lược, gây quỹ và marketing. Vậy sau đây chúng tôi cũng xin được trân trọng giới thiệu chuyên đề Innovation đối với lại sinh viên khởi nghiệp đến từ bà Dani Rocken, chuyên gia đến từ Canada. Chúng ta hãy đổ một tràng vào đây thật lớn để chào đón bà lên sân khấu ạ. Hello. Can you hear me? First of all, I want to thank you so much for having me here. Especially wanted to thank Mr. Kwan and the Songham Incubator for bringing me to this beautiful country. It's amazing. I'm having the time of my life. And I want to thank the university for having me here today. It's an honor. Xin chào các bạn. Trước tiên thì tôi muốn dành lời cảm ơn vì ban tổ chức đã mời tôi đến hôm nay, đặc biệt là biên đội Songham Incubator. Ông Lý Đình Cung đã cùng với tôi tham gia chương trình và tôi đã những ngày tuyệt vời. Và cảm ơn các bạn một lần nữa vì đã cho tôi buổi chương trình này. So, I was asked to speak on innovation today. And so I want to give you a little tiny bit about my background. I won't go into too much detail because my background is too long. Tức là tôi được book để chia sẻ một chủ đề về đề tài là innovation, tức là đổi mới và sáng tạo. Thì đề tài này có rất là nhiều điều thú vị để chia sẻ, nhưng mà chúng ta sẽ nói ngắn gọn thôi. So I started in high tech at a startup in 1994 when I first graduated from university. Và tôi làm việc với lĩnh vực này năm 1994 khi mà tôi tốt nghiệp cái trường học với tôi, đó là về mảng đổi mới và sáng tạo, khởi nghiệp. And the internet was still very it was an infant at the time. There were only 8 colors that you could have on a website. That was it. It was very slow, and the penetration was very, very, very low. Và năm 1994 thì lúc đó cách đây 30 năm mà như các bạn biết thì lúc đó là internet vẫn chưa có phổ biến nhiều lắm. Và cái chúng ta nhìn và chờ đợi trên một cái màn hình thì nó rất là chậm. Cho nên là khi kể cả những cái màu sắc bạn thấy ở trên cái màn hình nó cũng vậy, rất là chậm. And most people did not have cell phones. Lúc đó thì hầu như mọi người chưa có cái điện thoại cầm tay. So it was a long, long time ago. Đó là câu chuyện rất là xưa cũ ngày trước đã. Furthermore, we didn't use the word innovation, and we didn't use the word startup, and we didn't use the word ecosystem. Và cái thời đó thì chúng ta hầu như cái khái niệm về đổi mới và sáng tạo, tức là hay là khái niệm về khởi nghiệp hay là cái khái niệm về hệ sinh thái thì chưa ai nhắc đến từ này. The thing is, in Canada, back in 1994, there wasn't a lot going on, especially in my hometown, Vancouver. And I made a decision. I could either leave my home or I could make things happen in my home, even though I didn't know what I was doing. Và tức là khi mà đến với Vancouver, tức là quê hương của cô là từ Vancouver, thì là cô nói rằng là cái quê hương của cô cách đây 30 năm nó cũng có nhiều cái mà nó chưa có nổi trội lắm, và tất cả mọi người ta họ build từ cái nền tảng, xây dựng từ cái nền tảng rất là cơ bản đó. So I was involved in about 6 startups from 1994 to 2016, all resulting in a variety of success and failure. Và từ năm 1994 đến năm 2006 thì tôi đã làm việc liên tục với cái 6 dự án khởi nghiệp, 6 startups. Thì trong 6 startup này, kết quả của chương trình đó là chúng tôi đã có những sự thành công cũng như là tức là kể cả sự thất bại. And over that time, I was able to raise private equity
lots of it, get lots of loans, and get lots of government funding, and do 2 public listings. Trong cái chương trình đó, của cái chương trình khởi nghiệp mà chúng tôi làm, thì một trong những việc chúng tôi đã làm là chúng tôi cần huy động nguồn vốn. Thì chúng tôi đã nhận được cái tiền tài trợ của chính phủ cũng có, chúng tôi đi vay ngân hàng cũng có, rồi chúng tôi tự lập ra cái quỹ của mình cũng có, và một số các hoạt động để tạo ra cái quỹ để hoạt động cho các cái công ty khởi nghiệp này. And then in 2016, I decided to stop, and now I teach at a university at British Columbia Institute of Technology. It's we have 60,000 students, 5 campuses, and it really is the hub for innovation and applied research in my region. And I'm very happy to not be involved in a startup, but rather to support other people, students, and other startups. And that's my journey now, and I'm thrilled and I love it. And I'm happy to be here. I'll get on with my presentation. Đến năm 2016 thì tôi hầu như dừng lại tất cả các hoạt động khởi nghiệp dành cho cá nhân của mình. Từ năm 2016 thì tôi chuyển sang hoạt động giảng dạy và làm việc tại trường British Columbia of Technology của bên chỗ Canada. Thì trường này có 60.000 sinh viên và 5 cái campus, tức là 5 cái trường đại học, và có rất là nhiều chi nhánh ở vòng quanh thế giới. Và một trong những cái công việc của tôi đó chính là tôi dạy về innovation, tức là đổi nghiệp và đổi mới sáng tạo. Và trường của tôi cũng là một cái hub để cho các hoạt động khởi nghiệp và đổi mới sáng tạo ở trong Canada cũng như là các cái nước khác. All right. So, is it working? Oh, so what is innovation? Simply, innovation is not research. Research is done, it's turned into knowledge. Innovation is the process where we turn knowledge into money. Okay, so we take knowledge, turn it into money by making something useful. Yes? Bây giờ chúng ta sẽ đi trả lời cái câu hỏi là innovation là gì? Tiếng Việt mình dịch là đổi mới và sáng tạo đó các bạn. Các anh chị, thì là nếu mà chúng ta gọi là innovation, đổi mới và sáng tạo, nó là research, là nghiên cứu thì chưa có đúng. Chúng ta dừng lại ở cái đoạn nghiên cứu thì chúng ta sẽ dừng lại cái chỗ là về kiến thức, là knowledge. Tuy nhiên á, thì cái đoạn đó nó cần phải có thêm một cái bước nữa. Thì cái bước từ kiến thức mà chúng ta tạo ra là dòng tiền, tức là money ở đây, thì cái này người ta gọi là innovation. Thì trong này nó có một cái từ câu là chúng ta hãy đổi cái kiến thức, biến một cái gì đó nó có hữu ích, và từ cái sản phẩm và dịch vụ có hữu ích biến thành tiền, thì người ta gọi nó là đổi mới sáng tạo. So, the business goal of innovation is to commercialize our knowledge. So we need to either save money during our inputs, generate new products or services, or improve existing products or services. It's that simple. Thì chúng ta có thể thấy rằng cái hoạt động của một cái trường business, tức là cái trường quản trị kinh doanh, mà ở trong cái phòng innovation, đổi mới sáng tạo của họ, thì họ nghĩ rằng là sáng tạo đó chính là hoạt động thương mại hóa, và thương mại hóa nó sẽ xây dựng ở trong 5 cái hoạt động sau đây. Thứ nhất là chúng ta có thể tiết kiệm được tất cả các nguồn lực mà chúng ta đang có, thì đã xem là được đổi mới sáng tạo. Hoặc là chúng ta có thể sáng tạo ra những cái sản phẩm mới và mô hình dịch vụ mới. Hoặc là chúng ta có thể cải tiến những cái sản phẩm đã tồn tại rồi theo một cách mới hơn. So when I teach in university, we have to make this very, very clear for students. We must make the knowledge useful, and we need to do one of these three things. Và để tóm lại cái câu chuyện này thì chúng ta phải làm một điều gì đó mà nó có ích. Và khi nó có ích thì nó gắn liền với 3 cái gạch đầu dòng mà lúc nãy tôi đã chia sẻ với các bạn. So now, let's talk about the sources of innovation. Where does innovation come from? Bây giờ chúng ta sẽ đến với lại những cái yếu tố gọi là
nguồn nguyên liệu á, để xây dựng nên đổi mới sáng tạo. So, innovation can come from individuals, it can come from customers, it can come from companies, it can come from universities, non-profits, and government. So these are all the ways, these are the sources of innovation. Và bây giờ nguồn gốc của đổi mới sáng tạo nó có thể đến từ tất cả các cái yếu tố mà như các bạn đã thấy ở trên cái bảng này. Yếu tố thứ nhất là đến từ mỗi một cá nhân của chúng ta. Yếu tố thứ hai là đến với lại consumer, là đến khách hàng, tức là người sử dụng hàng hóa. Thứ ba là đến từ các cái doanh nghiệp, đến từ các cái trường đại học, đến từ những cái khu vực non-profit, tức là nó không có cái lợi nhuận, và đến từ chính phủ. So, individuals, when innovation comes from individuals, it's usually inventors. So, I don't know if you know Peter Tsai, he invented the N94 respirator mask that we used during COVID. He invented it, he's from Taiwan originally, but he's at the University of Tennessee, and he's an inventor. Và khi chúng ta nói đến cái nguồn lực đầu tiên để tạo nên đổi mới sáng tạo, thì cái người đầu tiên chúng ta gặp phải đó là individual inventors, tức là những khám phá của các cá nhân. Thì từ chính những cái người sáng chế ra này, thì trên cái slide này các bạn thấy một người mang tên là Peter Tsai, ông này là người Taiwan, đó là người Đài Loan. Thì người này đã sáng chế ra cái mask, là cái bịt mặt của chúng ta trong suốt cái Covid là N95. Thì ông là ông ở đây, và ông là khi ông sáng chế ra cái này thì ông đang làm việc ở trong cái trường đại học. So, individual inventors are a special type of person. They're not like everybody. They're special. They're different. So, they're often curious, and they're more interested in problems than solutions. This is one thing I find with my students. They come up with solutions for no problem. It's not logical. You need to have a problem to find a solution. They question assumptions all the time. Why? Like little children. You know, who has children here? Who has children? Yeah, I have children. When they were little, why mommy? They're like childlike. They seek global solutions instead of local solutions. So they think big. What can we do for the world? And they've mastered the basic tools and operations of the industry they invent in. However, they're not specialized necessarily in that industry, but they really understand the industry. And they may invent many things, but they only commercialize a few of them. Okay, và tiếp tục thì tôi sẽ chia sẻ cho các bạn những cái yếu tố mà nó liên quan đến cái inventor, là cái người sáng tạo. Thì mỗi một cá nhân có thể trở thành một cái người sáng tạo nếu chúng ta hội tụ được các cái yếu tố. Một trong những yếu tố này, đầu tiên cái nhà sáng tạo là một người đầy sức cái tò mò, họ có cái sự tò mò ở trong cái cá nhân của họ. Họ muốn nhìn thế giới, và khi họ nhìn cái thế giới ở một cái trực quan rằng là họ luôn là người nhìn vào vấn đề hơn là nhìn vào giải pháp. Bởi vì theo cô chia sẻ là nếu chúng ta chỉ nhìn vào trong giải pháp thôi thì chúng ta sẽ chưa làm rõ được các vấn đề, và khi chúng ta thấy được cái vấn đề thì chúng ta mới thấy được cái nỗi đau, thì mới đưa ra giải pháp đó. Tiếp theo là những người này sẽ sau khi từ cái vấn đề họ tìm ra thì họ đưa ra rất là nhiều cái giả thuyết và họ đặt rất nhiều câu hỏi. Tiếp theo thì khi họ thấy vấn đề đó thì họ sẽ là những người mà think big, là người ta họ outside of the box, là họ nhìn ở theo cái xu hướng là toàn cầu chứ không phải là chỉ giải quyết vấn đề ở cái tính địa phương mà thôi. Và họ có khả năng sử dụng những cái công cụ cơ bản để mà họ có thể điều hành trong một cái lĩnh vực công nghiệp nào đó, công nghệ nào đó, mà có thể là họ sẽ liên quan, họ sáng chế tới cái này. Và khi họ sẽ không chỉ hiểu biết ở chỉ một ngành công nghiệp thôi, mà họ sẽ còn có những cái kết nối kiến thức liên quan đến những ngành công nghiệp khác. Và cuối cùng họ là người sáng chế ra nhiều thứ. Nhưng tóm lại câu chuyện là họ chỉ có thể commercialize, tức là thương mại hóa một vài cái sản phẩm hoặc một vài các cái dịch vụ mà họ đã nghĩ ra mà thôi. The next piece is innovation by customers. So customers have a deep understanding of what they need, and they just invent for themselves. So Tina Singh here
needed bike helmets for her kids that would accommodate the turban. Yeah? Okay? This is just last year in Canada. She turned into business with plans to sell helmets for a variety of sports. And you can see, I won't go into it now because we don't have time, but I put the website there. But it's a thriving, successful company. We have a very large Indian community in Canada. So this is literally saving children's lives. Đối với lại sự đổi mới sáng tạo mà đến từ chính cái cá nhân của người tiêu dùng cái sản phẩm, thì đây là cái câu chuyện mà cô nói về cái mũ bảo hiểm. Thì cái người mà có cái mong muốn là sử dụng hàng hóa mà họ rất hiểu rõ về nhu cầu của chính cá nhân của họ, và họ sáng tạo vì cho chính cái cách mà cái mong muốn họ sử dụng mà thôi. Thì cô này cũng có 2 đứa con mà cô muốn là tìm cái mũ bảo hiểm mà đi xe đạp cho 2 đứa con của mình. Thì chính là vì đó mà từ cái mong muốn đó mà cô đã trở thành, cô biến cái này thành ra một cái mũ bảo hiểm mà nó rất là nhìn nó rất là thể thao. Và trên này á, là cô nói là tôi đã bỏ vào đây cái trang web của cái mũ bảo hiểm để các bạn có thể tìm hiểu thêm thông tin về cái công ty này. Here's another example. It's called Gluckskind. So this woman, Anna Hunger, became a parent. She had a baby in 2000. And she didn't like the existing strollers, right? Strollers. She also saw lots of stroller accidents. She gave some statistics on how many accidents are actually with strollers, which I had no idea. So she made an autonomous smart stroller. So it goes by itself, you don't have to hold it. And she was named CES 2023 Innovation Awards honoree. So CES is the biggest consumer electronics show in North America. It takes place in Las Vegas every January, and she was just awarded that. She sells the units for $3,800 USD. She's raised tons and tons of capital. Again, Vancouver, Canadian woman, is doing very well. That's the website if you want to look at it, and they'll have my slides. So now I want to talk about innovation by companies, and this was already mentioned in a previous interview, so I'll go through, but it's very different. Let's just go back and just translate for this slide. Okay, thank you. Cô đến với lại một cái ví dụ thứ hai về người tiêu dùng, chính là thành là cái đó là nguồn cảm hứng cho đổi mới sáng tạo. Thì nói lại tới cái cô này thì cô là một người mẹ, cô trở thành một người mẹ năm 2020. Thì cái cô này á, là khi mà cô có em bé thì cô có nhu cầu là cô mua một cái chiếc xe đẩy giống như một cái kết nối. Thì cô bắt đầu quan sát, và khi quan sát thì cô thấy rằng là những cái xe đẩy này á, nó có rất là nhiều tai nạn. Và cô làm một cái báo cáo cá nhân của cô thống kê là có bao nhiêu cái tai nạn ở trên cái xe đẩy mà dùng cho em bé. Thì lúc này cô mới thiết kế ra một cái xe đẩy của cá nhân cô, và cái xe đẩy này á, nó cái tự động autonomous, là cái xe đẩy là tự động và bạn không cần phải chạm vào cái xe đẩy mà bạn chỉ có thể là điều chỉnh nó. Thì với cái sáng chế này cô đã nhận được bằng sáng chế tại đó ở America, tức là ở bên phía Bắc Mỹ, và giải thưởng của cô là CSS là Innovation Awards Honored, tức là giải danh dự cho cái phần thiết kế. Và đây là một cuộc triển lãm mà nó dành cho những cái sản phẩm mà mang yếu tố tự động trong cái ngành công nghiệp ngành hàng, và cô bán cái này với cái giá là 3.000 $1 luôn. Và cô liên tục nhận được những cái tổng đầu tư của rất là nhiều các quỹ khác nhau, và nhận được sự ủng hộ rất nhiều từ những người phụ nữ ở bên chỗ Vancouver và khu vực Canada. Thank you. So we talked about innovation by individuals, innovation by customers. Now I'll go quickly through innovation by companies because we already talked about it, but a variety of different companies. You can see I have a link here that goes to the most innovative companies in the world, and generally Apple is on top and Google, but it shows the level of innovation that they all have, and it changes year to year, so it's very much worth going to that link. But in the interest of time, I won't go there. I'll show the link. Phần tiếp theo của tôi thì tôi sẽ đi nói về cái phần đổi mới sáng tạo nó liên quan tới các công ty. Thì bài trước của chúng ta thì tôi đi không có nói về cái sở hữu trí tuệ rồi, thành ra tôi đi ngang qua cái slide đó không nhắc nữa. Thì trên cái slide này chúng ta
sẽ thấy được, và tôi có link ở trong cái slide, là một cái link sẽ dẫn đến các cái công ty mà có cái chỉ số về đổi mới sáng tạo là lớn nhất trên thế giới. Đầu bảng đó chính là Apple và sau đó đến là Google. Thì các bạn sẽ thấy là những cái link đó nó sẽ đưa ra cái chỉ số về đổi mới sáng tạo cho từng cái công ty cũng như từng khu vực và từng quốc gia. Another company, P&G, Procter & Gamble, is not high up on the innovation list. It's very, very well known, but it's not well known as an innovative company. However, their Chief Research and Development Officer, he's obsessed with finding solutions to everyday problems. And the way it works is they have a deep understanding of their customers, right? They understand their customers and they create irresistible products. Their customers, irresistible superior products with the most advanced technology. So they understand the product market mix perfectly. Cái nhãn hàng mà tôi muốn nhắc tên ở trình này đó là P&G và Procter & Gamble. Thì khi mà các bạn nhắc đến cái công ty này á, thì thực ra công ty này nó không có một cái chỉ số về công nghệ cao trên cái bản đồ về là đổi mới và sáng tạo. Tuy nhiên có một cái sự khác biệt đó là cái người mà, tức là họ có một cái phòng R&D đó là Research and Development. Thì những cái người này á, người ta họ luôn luôn tìm ra cái giải pháp, họ thấy vấn đề của khách hàng và họ luôn luôn đối diện với vấn đề này và tìm ra những cái sản phẩm người ta gọi là silver product, tức là siêu sản phẩm mà khách hàng không thể cưỡng lại được, irresistible. Thì khi mà khách hàng không thể cưỡng lại được rồi thì họ bắt đầu họ sử dụng công nghệ và khoa học, họ sử dụng vào trong cái sản phẩm của họ, thì đó chính là câu chuyện thành công của P&G. And here are just a few examples of what they develop. Toothpaste, diapers, dandruff shampoo, the Swiffer, Tide Pod, ZzzQuil. This is only a little bit of what they invented. And so they're extremely innovative, even though they're not Facebook or Meta or Google or Tesla. They don't present as a high-tech company, but they're doing the most innovative things from my perspective. Và khi các bạn thấy ở trên này thì slide cho chúng ta thấy cái sản phẩm mà P&G đã phát triển qua rất là nhiều năm. Hầu như là nó thuộc những cái mặt hàng thiết yếu mà chúng ta sử dụng hàng ngày. Thì các bạn sẽ thấy là từ kem đánh răng cho tới tã, rồi cho tới cái dầu gội, cho tới sữa tắm, rồi cho tới cái phone, bất kỳ cái gì đó nó spray đó, tức là những cái hàng đó ở trên cơ thể của chúng ta. Thì theo góc nhìn của tôi thì P&G đã chạm tới một cái phần thương mại hóa mà nó kết hợp cùng với khoa học và công nghệ để tạo ra một cái sự đổi mới và sáng tạo. The next piece, when we talk about the last three parts of innovation, there's the universities, there's NGOs, and there's government. So in my city, we have SFU, Simon Fraser University. They have a huge venture lab, develop all kinds of products. The Creative Destruction Lab at UBC, and this is where I work, BCIT. It's the Center for Applied Research and Innovation. So I'm very involved with them and supporting students in competitions and whatever. But there's a lot of great stuff coming out of here. For NGOs, again, in our region, in Vancouver, we have lots of nonprofits are raising money to do research. So cancer, schizophrenia, ALS are very popular for raising money for research. And then finally, in Canada, we have tremendous government support that I've seen grow in the past 30 years. So when I started in startups 30 years ago, there was very little support, and it has been growing and growing. But it's like chicken and egg. The government is going to wait for people to innovate so the ecosystem's there, and then they'll spend the money. So you have to, it's just a thing that takes time, and innovation has to be proven in terms of the return on investment for government to step in. Those are the three other areas. Và đến cái phần cuối cùng, ba cái yếu tố tồn tại của đổi mới và sáng tạo, lúc nãy tôi có chia sẻ là phía của các cái trường đại học, rồi các cái tổ chức phi chính phủ, còn cuối cùng thì đến cái chính phủ và nhà nước. Thì
từ các cái sáng tạo và các cái sản phẩm đã được chế tạo ra từ đây. Thứ nhất, nó đến từ cái mental labs, rồi cái creativity, tức là instruction, và cái phần cuối cùng đó là BCIT, đó tức là business, tức là Discovery, Innovation and Technology trường của Đào Cải. Thì đây là một trong những cái center, và ở dưới này sẽ còn một cái list dài nữa, và chúng ta có thể thấy là các cái lab này nó tạo ra một sản phẩm và đổi mới sáng tạo. Cuối cùng là tiếp theo là bên chỗ các tổ chức phi chính phủ thì có rất là nhiều các cái quỹ hỗ trợ phi chính phủ phi lợi nhuận ha. Thì nó hỗ trợ cho cái này, bạn sẽ thấy là cái Cancel on Discopia hoặc là rất nhiều các trường khác. Và cái điểm mà tôi dừng lại đây đó chính là bên chỗ phía nhà nước. Thì tất cả các công ty khởi nghiệp và đổi mới sáng tạo của bên chỗ Canada nhận được một cái nguồn hỗ trợ có dùng từ là tremendous, là khổng lồ. Tuy nhiên ở câu chuyện ở đây là nó không quay về cái chuyện là cái con gà có trứng, là cái nặng có trước. Chính phủ của Canada sẽ đợi cho khi nào mà doanh nghiệp cũng như là cái hệ thống innovation ở bên chỗ đó họ phát triển, và các cái trường đại học cũng như là các cái quỹ nó thấy được một cái sự tức là quay trở lại về cái lợi nhuận á, thì chính phủ nó mới bắt đầu hỗ trợ. Cho nên là cái việc phát triển này vẫn cần một cái thời gian để có thể mới có thể nhận được cái nguồn quỹ hỗ trợ từ chính phủ. So if you look at R&D spending in the top performing countries, you can see business is the highest across the board, but we can't control that. Yeah. Then we see government. In India, it's pretty huge, but elsewhere, it's around the same as university. Again, we can't control that. We look at NGOs, same as business. It's a small amount, we can't control it. But if you look at universities, higher education, this is the piece that we can control, and we have power to ignite innovation. Và chúng ta sẽ đến với cái slide này. Các em ơi, này ở bên dưới cô thấy hơi ồn một chút á. Chúng ta sẽ dành thời gian cho hội nghị ha. Cảm ơn sự lắng nghe của các em này. Chúng ta sẽ đến với cái phần R&D, tức là Research and Development. Thì trên này nó sẽ có sự hiện diện của rất là nhiều các cái partner trong cái hệ sinh thái. Chúng ta sẽ có từ doanh nghiệp này, rồi đối với lại các cái trung tâm giáo dục cao như là các cái trường đại học vân vân. Rồi chúng ta có cái cơ sở về nghiên cứu các chính phủ như là các những cái tổ chức phi lợi nhuận. Thì khi các bạn thấy ở trên này đó là về business, tức là doanh nghiệp đóng những cái con số rất cao mà chúng ta sẽ thấy qua những cái quốc gia khác nhau. Thì đối với riêng các cái trường đại học, chúng ta sẽ thấy là một cái chỉ số khiêm tốn của các cái trường đại học tham gia vào trong các cái quá trình này. Nhưng chính các cái trường đại học nhân tố và tri thức và kiến thức là một trong những cái đòn bẩy, và chúng ta vực dậy tất cả cái gì đó liên quan trong cái hệ sinh thái này của nghiên cứu và phát triển. So, how do we foster innovation in university? Bây giờ câu hỏi là làm thế nào để chúng ta có thể nuôi dưỡng và phát triển đổi mới sáng tạo trong các trường đại học? So I can tell you the way I do it. Tôi sẽ chia sẻ với các bạn một cách mà cá nhân tôi đã làm. So innovation is often about failure. And to fail, people need to feel safe, right? They need to feel safe. So they need to feel connected to their community, and they need to have a framework where they can be creative. These are the two things that are the most important thing for me in Canada. So, bây giờ tôi sẽ chia sẻ với các bạn là cách mà chúng tôi đã làm. Thì khi mà chúng ta nói đến cái đổi mới sáng tạo á, thì chúng ta đã đi cùng với một cái cụm từ thất bại. Nó phải nhận cái thất bại là cái điều đương nhiên và tất yếu. Cái thứ hai nữa là nếu mà người ta thất bại rồi á, thì người ta còn có một cái cảm giác là an toàn. Thì hai yếu tố mà cô nói là hai yếu tố ở bên dưới là không thể thiếu trong đổi mới và sáng tạo. Đó chính là người ta cần phải kết nối vào trong cái cộng đồng của họ, và cuối cùng là người ta có một cái framework và một chương trình, một cái kịch bản để giúp cho người ta có một cái sự để thỏa sức sáng tạo. So how do we build community? So the first thing I do is make sure all of the students are connecting with each other. So we do these innovation labs, and I put them in a different team every single week. They're forced to work with new people,
and forced to get to know each other. These are just some pictures of them working together. Và đến cái bước thứ nhất là chúng ta sẽ đi hỏi cái cách đầu tiên là làm thế nào để chúng ta xây dựng được cái cộng đồng. Thì ở trong cái trụ của chúng tôi, ở trong cái innovation hub của chúng tôi đó, thì chúng tôi kết nối tất cả các bạn học sinh lên với nhau. Và một cái cuối cùng á, các bạn sẽ tạo ra một cái team. Và team này á, thì là những cái cá nhân tham gia vào team là những cái người khác nhau chứ không phải cái cùng team mãi và thay đổi cái cùng như vậy. The next is connecting alumni, graduates, with the new students. So every September, the day after Labor Day, so I think it's September 5th, I force all the graduates to come meet all the new students. So to build those connections, so we have an ongoing path where the people who have just learned from us will continue to support the students. And I force them to come and I buy them lunch. Và các bạn, tiếp theo á, bước tiếp theo là chúng tôi kết nối tất cả những cái sinh viên mà đã ra trường, người ta gọi là cựu sinh viên, là hệ thống cựu sinh viên, cái mạng lưới này đối với những cái sinh viên mà đang học tại nhà trường. Và cô nói rằng là nó sẽ có hai cái bước giai đoạn, là những người đã đi học ở bên trước và những người đã đi học ở phía sau. Và cô dùng từ là cô bắt buộc các bạn sinh viên, cựu học sinh là phải tới. Và cái việc bắt buộc đó bằng với nghĩa là cô mua cơm trưa và mời các bạn hãy tham gia, sau đó mời cơm trưa lại cho các bạn. The next is we continue to connect industry with students. So my number one job is to bring industry in. So every week I bring in a new partner from industry to show us about their company, their journey, etc. So and so they can connect with each other and learn from each other. Những cái bán của tôi đó là chúng tôi làm các hoạt động kết nối industry với lại sinh viên. Industry là các cái ngành dịch vụ, các cái công ty khác nhau. Thì là hầu như hàng tuần chúng tôi đều mời những cái công ty này đến và chia sẻ về công ty của họ, đặc biệt là hành trình của họ và cách họ sẽ những cái doanh nghiệp. Và chính cái sự kết nối này nó sẽ tạo ra rất là nhiều kinh nghiệm cho các học sinh. The next thing I do is connect with the business community. So every week I post something that's going on with my students on LinkedIn. So you can see, anyway, this is all of my students doing fun things, and I make posts about it so that the whole business community can see what's going on with my students. So it helps really build the reputation of the school and build the reputation of the students. Tôi cũng có một số các cái hoạt động ở trên các cái phương tiện truyền thông là để kết nối với lại các cái business đó, đối với các cái doanh nghiệp. Thì tôi có một cái tài khoản ở trên cái LinkedIn và tôi hàng tuần sau khi làm hoạt động với các bạn thì tôi đều chia sẻ những cái hình ảnh này. Thì tôi có một cái cộng đồng, tức là cộng đồng ở trên LinkedIn đó, họ sẽ nhìn thấy được tất cả các hoạt động của chúng tôi đang làm và họ sẽ, tức là mình hút các bạn đó vào trong đó. Thì những cái cộng đồng như vậy đó thì là họ sẽ thấy được việc làm này sẽ tạo ra được hai việc. Việc thứ nhất là chúng tôi nâng cao được cái hình ảnh về cái uy tín của cái trường đại học, cũng như là nâng cao về cái uy tín của chính sinh viên trong trường của chúng tôi. This is incidentally pictures of the students. They had to create a viable product with a viable business model out of old Amazon delivery boxes. Và trên hình ảnh này á, thì chúng ta có thể thấy đây chính là một số các cái hình ảnh mà sinh viên của trường của cô là Discover. Và các bạn đã làm một cái động tác được mang tên là minimal viable product, tức là sản phẩm thải dụng tối thiểu. Và họ đã sử dụng cho một số các cái hỗ trợ của bên chỗ công ty Google và những cái công cụ của Google để tạo ra cái sản phẩm thải dụng tối thiểu này. And then I also connecting professors and students. So with all my students, I do a little booklet about them, where they grew up, what their education, career goals, and hobbies, so that the professors can get to know the students before they start as whole people outside of just being students. They're interesting people with interesting lives and interesting backgrounds. So I put this booklet together. And I don't know, because I'm from industry and I went to university, I do a lot of crazy things because that's who I am. So no one else has done this, but I just do it. I don't care, I do it.
So, cái phần tiếp nối tiếp theo đó chính là kết nối của tất cả các cái giáo sư đối với lại các cái sinh viên mà cô giảng dạy. Thì cô có một cái quyển sách mang tên là cái booklet, quyển sách cái booklet. Thì cô bảo rằng là bạn là giáo sư hay là bạn là sinh viên thì bạn vẫn cũng chỉ là một người bình thường thôi, và có cuộc sống của bạn và có cái niềm sở thích của bạn, và bạn cũng sẽ có những cái mong muốn cá nhân của bạn. Thì tôi có cái booklet này và tôi liệt kê hết tất cả những cái thông tin về họ. Thì thông tin tôi chia sẻ gồm đó là quê nhà của họ ở đâu, cái nền tảng giáo dục của họ là gì, kinh nghiệm của họ ra sao, mong muốn phát triển cho nghề nghiệp cá nhân và sở thích là họ như thế nào. Thì họ sẽ nhìn thấy được các cái tương đồng nhất định và họ sẽ kết nối cùng với nhau. Thì cái câu chuyện này là tôi làm từ lúc mà tôi còn tấm bé, như cái sở thích cá nhân không ai hiểu là tại sao tôi phải làm như vậy, nhưng mà tôi cứ làm theo cái cách mà tôi nghĩ. Now, there's the whole piece of fostering creativity. So how do we foster creativity? How do you get people to be creative? This is not art school, it's business school, yeah? Và cái yếu tố thứ hai còn lại trong cái việc là xây dựng cái innovation đó là cô đang nói là làm thế nào chúng ta phát triển được tính sáng tạo. Và tôi muốn làm rõ được cái yếu tố này là chúng ta đang nằm trong một môi trường học là về business, là về kinh doanh, chứ không phải là về art, là về nghệ thuật. Thì làm sao bạn có thể tạo ra được một cái sự sáng tạo trong cái sinh viên ngành quản trị? Yeah, creativity is not natural for business people. Business people like numbers. Yeah. Bạn biết rằng là cái sự sáng tạo này á, nó không có gần gũi đối với những cái bạn học sinh ngành quản trị, còn sinh viên ngành kinh doanh á, thì lại thích con số hơn. And to be innovative, you have to be creative. Period. Nhưng câu chuyện là để đổi mới và sáng tạo thì bạn phải là người sáng tạo. So the first thing we do is we have fun. Yeah? So this is, there I am with all my students, there I am with my students, there I am with my students. So having fun, going out for lunch, or dinner, or beer, or ice cream, or whatever. It's about having fun together outside of the classroom, outside of the university. Xong rồi câu chuyện đầu tiên mà để sinh viên có thể sáng tạo được, có thể sáng tạo được là hãy cứ vui vẻ đi, fun trước. Xong rồi cô nói là cô đi ăn tối, ăn cơm trưa, rồi uống bia, rồi ăn kem với tất cả các bạn học sinh. Nên là cô có tất cả các cái chia sẻ này, và khi người ta vui thì người ta sáng tạo ra nhiều cái. The next thing I do every single week is I have a 2-hour innovation lab. Okay, so this is a lab. This is, they're doing egg drop. Dropping an egg, 12 feet. So I do this every single week, and it's very specific. It's 2 hours, and they have to create something brand new, completely novel, that has a business model. Cô nói là cái này là những việc làm thì cứ phải cô sẽ có, và các bạn sinh viên phải có mỗi một tuần ít nhất là 2 giờ trải nghiệm hoàn toàn trong cái innovation lab, là cái phòng thí nghiệm đổi mới sáng tạo ở nhà trường. Và cái mục tiêu của nhà trường đó chính là cứ mỗi một tuần phải tạo ra một cái gì nó hoàn toàn mới để là nó chưa có trước đây. Thì và tức là khi mà nó mới rồi thì chị không phải tạo ra một cái gì mới, mà cùng đồng lúc tạo mới lại cái mô hình kinh doanh của cái sản phẩm đó. And the students take this very seriously because it's worth 30% of their grade. Và sinh viên của trường chúng tôi làm việc một cách rất là nghiêm túc khi các bạn tham gia cái phần đó này, bởi vì là tính điểm sẽ là 30% của điểm số sẽ nằm ở trong cái phần đó. The next thing I do, so to be creative, you have to feel freedom to be creative. But it's very hard for business people to feel free. If I say, come up with an idea, they're just scratching their heads and don't know what to do. So what I do is I have a very rigid framework, and within the framework, they can be creative. Và bạn biết rằng là muốn sáng tạo ra cái gì đó thì phải cho người ta cái sự tự do.
This one. cứ sáng tạo đi thì người ta không có sáng tạo được. Và để làm cái việc này, xin nói lại chia sẻ cái phần này ạ. Đối với cái sự sáng tạo, cần sáng tạo thì phải có tự do. Nhưng đối với cái người mà doanh nhân á, mà sinh viên ngành khởi nghiệp mà nói người ta tự do thì rất là khó để cho họ kiểm soát. Thì khi mà cô nói rằng là hãy đưa cho họ tự do, nhưng mà sẽ tạo ra một cái framework, là một cái khung chương trình mang cho hết tất cả các công cụ cần thiết để họ có cái công cụ để họ có thể sáng tạo ở trên cái nền tảng mà mình đã định sẵn. Here's an example of a lab. So it's food and beverage waste upcycle. So I'm very specific. The materials are either popsicle sticks or chopsticks or corkscrews or straws, as you can see. And the tools are specifically Sharpies, scissors, X-Acto blade, and a glue gun. And that's all they get within that. So it's very rigid, yeah? But they have to come up with something. Như ở trên cái màn hình các bạn thấy đó là cách chúng tôi tạo, tức là chúng tôi khuyến khích sinh viên sáng tạo. Thì một trong những cái bài tập mà chúng tôi đặt ra là chúng tôi gọi là F&B waste upcycle. Đó là những cái sản phẩm mà nó đã bị, tức là nó đã dùng rồi, đã bị tức là bỏ đi của cái ngành công nghiệp và thực phẩm và nước uống ha. Làm sao chúng ta tái chế lại nó? Thì chúng tôi đưa các công cụ như sau. Bạn sẽ thấy rằng là gồm tất cả các cái nút của các cái chai rượu đã được bỏ ra, rồi có các cái ống hút ha, rồi cái đôi đũa, tất cả những cái gì mà chúng ta ăn xong chúng ta vứt đi, chúng ta không có xài nữa. Thì tôi để trên đó, chúng tôi để trên đó 4 nguyên liệu. Công cụ mà sinh viên có ở trong đó là gồm có dao kéo, rồi gồm có các cái keo gắn ha, tất cả những cái gì mà có bắt nhọn hoặc cái gì đó để giúp cho các bạn có thể có cái tools, công cụ để sử dụng những cái nguồn nguyên liệu này. And then I give them very clear instructions. So at 11:30, they have access to the materials and tools in the classroom. At 12:30, each team has to present to the whole class. And then the criteria is the same. So there has to be a product market fit. There has to be a business model, right? They have to sell it for more cost than to make it. It has to be novel. That means it's not just something that somebody else is doing. It's a novel idea. It's a brand new idea. They have to have creativity and they have to have a strong presentation. So it's very clear what they're doing, a very rigid framework. Within that, they come up with amazing ideas. I can't even believe it. I'm surprised every lab. Every week I'm surprised. Sau khi mà tôi chia sẻ về các cái nguồn vật liệu đó thì tôi bắt đầu đưa ra một cái hướng dẫn rất là cụ thể. Lúc 11:30 phút, sinh viên sẽ tiếp cận được với tất cả các cái nguyên vật liệu và cái nguồn công cụ mà các bạn đang có. Sau đó là đến 12:30 thì mỗi cái team sẽ có 2 phút để trình bày về ý tưởng của họ. Tiếp đến thì tôi làm rõ tất cả các cái yếu tố liên quan đến là cái chỉ tiêu đánh giá. Thì chúng tôi đánh giá các cái sản phẩm các bạn tạo ra dựa trên 5 yếu tố. Yếu tố thứ nhất là sản phẩm phải phù hợp với thị trường, gọi là product market fit. Rồi tiếp theo, sản phẩm đã được tạo ra thì phải có một mô hình kinh doanh phù hợp với sản phẩm đó. Và sản phẩm này phải là một cái brand new, tức là hoàn toàn mới, không phải là ai đó đang làm hoặc là đã làm. Và phần thứ tư đó chính là sự sáng tạo phải có trong cái sản phẩm này. Và cái cuối cùng là bạn hãy trình bày một cách rất là rõ ràng về cái sản phẩm mà bạn vừa mới tạo ra. Và tôi và chính các bạn sinh viên là người làm cho tôi ngạc nhiên, bởi vì cái sự sáng tạo ra một cái gì đó hoàn toàn mới và chưa có ai xảy ra thì nó mang cho tôi niềm hứng thú vào mỗi một cái tuần 2 tiếng đồng hồ như vậy. The last thing I want to talk about today is how to harvest for dissent. So, how do you stimulate your peers and people to tell you what's wrong? Tell you everything that's wrong with your innovation so that you can make it better. So this is very hard for people. If I say to you,
I don't like this dress, you're very sad. But if you say to me, what do you think about the dress? Please tell me what's wrong with it. And I tell you, you welcome the feedback. So it's about soliciting that feedback, critical and otherwise, to make yourself better. So that the criticism is a gift. So you, yes? Are we with? Okay. Slide cuối cùng và cái phần trình bày cuối cùng của tôi thì tôi muốn nói về cái mùa gặt, tức là gặt hái sau các cái chương trình đào tạo. Thì cái này cô đã nói về là làm sao chúng ta có thể kích thích và khuyến khích người học. Người ta hỏi chia sẻ rằng là họ đang gặp vấn đề gì và bạn có thể hỗ trợ họ một cách tốt hơn. Ví dụ như là cô trẻ dụ cô đến với anh và cô nói là anh ơi, tôi không có thích cái áo dài của bạn, thì như vậy nó sẽ đưa sang một cái thiên hướng là mình phê bình. Nhưng mà khi cô đến cô tiếp cận một cách khác, là cô nói rằng là bạn nghĩ gì về cái áo dài này và điều gì có thể làm cho bạn làm mặc áo dài một cách đẹp hơn hay là tốt hơn, thì lúc đó chúng ta sẽ xem, cô dùng từ là criticism is as a gift, tức là ai đó phê bình mình thì đó chính là món quà họ đã dành tặng cho mình rồi. So I always encourage my students, and I do it as well, because I ask my students, tell me what I'm doing wrong, what should I fix? I want to be better. No one's perfect, yeah? Is anyone perfect here? Anyone perfect? No, no one's perfect. So we want to be better, and it not just allows you to accept the feedback as a gift, it allows other people to be honest. And not say, oh, I love your idea. It's perfect. Và các bạn biết rằng là tôi luôn luôn hỏi sinh viên của tôi hai câu. Câu thứ nhất là tôi có làm sai gì không? Và câu thứ hai là làm sao tôi có thể sửa được cái điều mà tôi đã làm chưa có đúng. Thì sinh viên sẽ chia sẻ cho tôi một cách như vậy. Cách mà tôi khuyến khích sinh viên chia sẻ cái cảm xúc và suy nghĩ của họ, và để cách mà cho chúng ta hoàn thiện của chúng ta. Thì cô có nói thêm về là khi mà các bạn sinh viên học ở cách như vậy thì khuyến khích cái sự trung thực trong cái khi mà các bạn phản hồi tất cả các thông tin mà các bạn nhận được. And this is just some examples of my students presenting their innovations and asking everybody for feedback. So everyone gets used to doing this right away because part of their grade is based on feedback. So it breaks down all the barriers and everyone can give everyone feedback. So I don't grade them on the presentation, I grade them on did they take the feedback and fix it. And the feedback is from everybody because everyone can be your customer and everyone can be your critic, not just me, the teacher. I'm just one person. Và như lúc nãy tôi có trình bày, thì mỗi một sinh viên một nhóm họ sẽ có 2 phút để họ lên trình bày. Thì khi mà sinh viên trình bày xong thì sẽ ngay đến cái phần là phản hồi và thảo luận. Thì sinh viên mỗi dụng từ nó sẽ nhảy vào thảo luận ngay, là bởi vì cái điểm số đó nó sẽ nằm ở trong cái phần là thảo luận. Thì cô nói rằng là cô không chấm điểm và điểm số nó sẽ không chỉ là duy nhất nếu chỉ dừng ở phần trình bày thôi. Phần điểm số và trọng số cô đánh là cách bạn đưa ra cái phản hồi và cách bạn chấp nhận cái phản hồi đó, bạn tiếp nhận nó và cách bạn sửa những cái lời phản hồi của phía những cái người tham gia vào bạn. Và cô nói rằng là trong tất cả các cái team thì người nào cũng phải đưa ra cái phần bình luận đó, bởi vì cứ bất kỳ ai ở bên cạnh chúng ta đó chính là một người khách hàng tiềm năng của chúng ta và bạn phải lắng nghe phản hồi từ phía hết. So that ends my presentation, and I just want to thank you again for inviting me here, and I hope you learned something that you can take away, and if not, you can contact me anytime and I can give you all my information. Và tôi xin khép lại phần trình bày ở đây. Một lần nữa tất cả các ban tổ chức và nhà trường đã cho tôi một cái cơ hội để chia sẻ với các bạn. Hy vọng là tôi sẽ có một vài thông tin nó hữu ích cho các bạn và tôi sẵn sàng kết nối chia sẻ nhiều hơn về thông tin của tôi. Xin